nào nào nhé bạn.
nhầm lúc anh về nhá. Dạ. Con nào? Dạ, trong nhà ngay. Cái tí sẽ lặng ngồi nhỉ.给呢，给挂多了就够了。
còn đó đi. Tại cái là cái mình chỉ tàu chết rồi đâu. Tại cái là cái mình chỉ tàu chết rồi đâu. Thì là mua lắm rồi. Kia nó cứ tầm mua thì đâu thì hồ là. Rồi thì trên nó là cái gì rồi cơ. Cái là tôi đã Cái thì đây là đi hỏi con cô. Tụi nó đã chưa là cái chuyện gì thì hỏi. Hai em ơi, cho anh nói chuyện. À mà tối hôm trước các em về vội quá mà mọi chuyện xảy ra như thế nào đấy? À, một chuyện hôm trước thì em về vội quá em quên bảo với anh ấy.
em về đến nhà thì do bố mẹ hai bên cũng khuyên bảo, với lại do quan hệ hai bên thân thiết nên là em cũng nghe bố mẹ hai bên rồi, và em cũng kết hôn với anh đấy rồi, nên là anh với em thì từ nay về sau thì mình như là anh em nhá. Anh cho em xin lỗi nhá. À, Anh không cảm ơn. thế thì tốt rồi. Thế thì tôi cũng xin được chúc là hai bạn hạnh phúc nhé. Cảm ơn ạ. Mà cho tôi xin lỗi nhá. Trước tôi lên hơi nóng tính tí nên cho tôi xin lỗi nhá. Không Tôi có gì đâu. nói nặng lời một tí với các bạn. Không có gì đâu. Nên là hai bạn hiểu nhau và mọi chuyện giải quyết trong hòa bình thì cũng tốt rồi. Thôi chúc hai bạn hạnh phúc nhé. Chào Mình anh. xin lỗi nhá. Rồi. Rồi, Jackie. Ở nhà nhớ anh không? Hả? Anh đi chợ về đấy, anh mua được đồ về đấy. Thế nào?
em lại hỏi thế. Không sao anh ạ. Em chỉ nói thế trước thôi ạ. Không, chắc chắn là có chuyện gì đó rồi. Nếu mà em không nói thì anh không thể chấp nhận lời. Ra thì em có một hôn ước được bố mẹ sát đặt từ nhỏ ấy. Nhưng mà em lại không thích anh ấy. Em muốn có một tí tự do để mình tự lựa chọn ấy anh. À thế á? Vâng. Ừ. Này thì anh cũng không biết được, bởi vì này phải do xem bố mẹ em như thế nào cơ. Thật sự ra nếu mà như anh thì anh có thể quyết được anh là người đàn ông, nhưng đối với các em thì tuy nhiên thời buổi bây giờ cũng không thể ép buộc được rồi, nhưng phải xem phía bên kia họ là ai. Có thể họ là những người thân, người quen của bọn em thì có lẽ bố mẹ thích với họ. Em ngồi đây đợi anh lúc nhé. Dạ vâng. Có việc. Nhiều báo vào anh em. Anh sẽ có gì đâu. Bên này thì tặng hoa cho em đấy. Không có gì đâu, bởi vì lần đầu tiên tôi đi chơi với anh chẳng có quà gì để tặng em, chỉ mua hoa để tặng em rồi này. Thế là ngày gặp chị em. Cảm ơn bó hoa và lời chúc của anh nhé. Chúc anh sức khỏe và chúc được anh mà trong trại của anh luôn luôn phát triển ạ. Được rồi, anh một cái rồi bây giờ. Ơ mà anh định về sống ở đây luôn hay là anh lại xuống thành phố? Có lẽ là anh sẽ sống ở đây, anh sẽ không qua lại thành phố nhiều. Anh sẽ để anh có dự định gì thêm? Có lẽ anh sẽ cố gắng phát triển trang trại của mình, rồi là nhiều đàn vật nuôi, rồi sau đó thì để Chúa tính, anh cũng chưa biết trước. Hải quản biết về làm gì đấy? Hôm nay anh có đi mang một ít đồ đi cho anh chị mà đợt rồi chỉ anh đi lắp điện dưới bên rừng ấy. Nên là tiện đường về anh có thấy một cây me rất là sai quả nên là anh hái một ít về. Em thôi lên đây làm gì đấy? Thế anh đến đây làm gì đấy? Thì anh tìm không thấy em, anh phải lên tìm em đây. Anh biết đường lên đây. Cả đấy em không cần biết. Mà sao em lên đây làm gì? Em lên đây làm gì thì quyền của em chứ. Ô, hai em ơi, có gì từ từ nói. Mà bạn, trước tôi đã cảnh cáo bạn một lần, sao bạn cứ đi với cô Thu ấy? Nãy mình vừa mới đi làm về mình cũng chả biết nữa, về đến thì cô Thu đã ở đây rồi. Đi về với anh. Nói ra anh không được nói như thế. Nó có gì từ từ nói bạn ơi. Đây là việc của tôi. Để em tự đi. Anh nói em về đây. Thì có chuyện gì các em từ từ giải quyết được nhá. Vâng ạ.
chưa? Bánh sắp chín rồi nhá. Bây giờ bánh chín là ăn bánh nhé. Em bị sao đây? Anh giúp em với em mấy em đang quá xe mình rơi xuống mưa em không trắng lên được ấy. À thế à? Em có bị sao không? Em không sao. Được rồi, thế để em giúp. Mà em đi đâu về mà xe lại đổ xuống dưới này thế này? Em đi công việc về do là nhà có việc gấp nên là em về nhanh quá nên là sẽ đổ xuống dưới này. Hơi sâu ấy nhỉ? Nếu anh không vội thì anh giúp em kéo lên với em, vì em không kéo lên được ấy. Được rồi, thế thì để anh cất đồ của anh đã rồi anh Hướng tìm cách giúp em lấy xe lên nhé. Dạ vâng ạ. Đấy em mới bị ngã, em còn sợ và còn rung lắm, hay là anh chở em nhé. Thế cũng được. Dạ vâng. Thế thì em phải đeo giỏ của anh đấy. Dạ vâng ạ. Anh có thể mở cửa trái tim của anh để em bước vào trong đấy để xoa dịu những nỗi buồn của anh không? Có lẽ là để anh suy nghĩ một thời gian đấy em ạ. Bởi vì những nỗi đau đó anh vẫn chưa thể nào quên được. Vâng, vậy không sao anh ạ. Mình thử từ từ tìm hiểu thêm cũng được anh ạ. Anh cũng cảm ơn ý tốt của em rất nhiều. Nhưng mà mong là em đừng có nghĩ nhiều. Để xem một thời gian xem thế nào là. Vâng ạ. Hãy ngồi đây. Em lo con người anh để họ tốt nhé. Anh sốt cao quá giờ em đã biết tìm tôi ở đâu đấy. Thôi em ạ, chắc là một thời gian đỡ thôi rồi. Anh ơi, cháo chín rồi đây này. Yeah. Anh ăn đi, còn đang nóng đấy. Chín lại nguội. Rồi, cảm ơn nhé. Cháo có vừa miệng không anh? Em sợ em lại cho hơi nhiều gia vị vào mà lại mặn quá. Vừa mà em, tầm này vừa. Thì ăn nhiều để có sức khỏe lại cho anh nhé. Vâng, anh cảm ơn nhé. Được anh uống thường một lúc nữa chắc là khỏi đấy anh. Em có mua được vải băng bó mới cho anh ấy để mình bó lại cho anh nhé. Đang tạo hình cà rốt à? Dạ vâng ạ. Đẹp thế, đeo tay hết. Bình thường em. Tóc đây xuống này. Anh chỉ cho nhé. Làm này chưa ăn nên nhìn đã thèm. Lại đây xuống đây.
Sao anh buộc gì? Đấy. Ôi đẹp tuyệt vời. Cảm ơn em nhé. Vâng, hợp với anh quá. Anh cảm ơn món quà đặc biệt của em. Thật sự là anh lại không có món quà gì để tặng lại em rồi. Không sao đâu anh. Nếu như mà anh không có gì thì anh lại tặng lại trái tim của anh cho em. Nếu mà em thật sự muốn thì điều đó có thể mà. Vâng. Một chuyện hôm trước thì em về vội quá em quên bảo với anh ấy. Em về đến nhà thì do bố mẹ hai bên cũng khuyên bảo, với lại do quan hệ hai bên thân thiết nên là em cũng nghe bố mẹ hai bên rồi, và em cũng kết hôn với anh đấy rồi, nên là anh với em thì từ nay về sau thì mình như là anh em nhá. Anh cho em xin lỗi nhá. Anh không cảm ơn em. Thế thì tốt rồi. Thế thì tôi cũng xin được chúc hai bạn hạnh phúc nhé. Cảm ơn ạ. Mà cho tôi xin lỗi nhá. Trước tôi lên hơi nóng tính tí nên cho tôi xin lỗi nhá. Không Tôi có gì đâu. nói nặng lời một tí với các bạn. Không có gì đâu. Nên là hai bạn hiểu nhau và mọi chuyện giải quyết trong hòa bình thì cũng tốt rồi. Thôi chúc hai bạn hạnh phúc nhé. Và mình xin lỗi nhá. Rồi. Chín rồi đấy. Đánh thôi. Đánh chín nha. Đây.
Rồi thôi ăn thôi. Đi ăn trước đi. Đây. Đừng có em đây nhé. Rồi. Ăn thôi. Đây. Còn còn rốt đấy. Ngon không? Bánh ngon lắm nhỉ. Ăn tí miếng chia tiếp nhá. Nhưng mà tay anh bẩn lắm. Thì để em bón thôi nhé. Được. Quả ngọt thôi anh. Cơm đường lâu lắm nên cũng ngọt lắm đấy. Vào đây. Để em nhé. Ngọt này. Ngọt đây ạ. Em phải ăn còn. Ngọt lên mùa này mát. Trời nắng quá. Đây thì khá là nóng rồi. Làm một lúc nữa xong. Anh chỉ cần đóng hết cái trên này cho anh ngói lên thì nhớ lát nữa là em hộ anh bên ngói lên để anh thực hiện như vậy. Anh chỉ vào đây. Em suy nghĩ về câu hỏi của em trước em hỏi anh thế. Anh cũng nghĩ được thời gian nếu mà thực sự và em không chơi thì mình có thể tin vào nhau được đấy. Thì em đồng ý. Bởi vì tuổi tác của chúng mình cách nhau xa lắm. Và em ngại điều đó. Không ngại đâu anh ạ. Nhưng mà như vậy thì mình có thể từ từ tìm hiểu nhau. Thế nói là chia tiếp nhá. Rồi.